chiến trường Ukraine vẫn vô cùng căng thẳng cuối tuần qua khi Moscow và Kiev pháo kích ác liệt ở miền Đông và miền Nam, khiến nhiều người thương vong. Ở một diễn biến khác, Điện Kremlin cáo buộc phương Tây không cởi mở với bất kỳ sáng kiến hòa bình nào trong cuộc chiến ở Ukraine. Theo Thủ tướng Ba Lan, chuyến thăm của Tổng thống Mỹ sẽ trấn an toàn bộ châu Âu. Mỹ sắp ban hành gói trừng phạt mới áp đặt lên Nga. Nga lên án vụ tấn công của Israel nhằm vào Damascus. Những thông tin đáng chú ý khác. IAEA thảo luận với Iran về uranium được làm giàu có thể sản xuất vũ khí hạt nhân. Quân đội Pháp chính thức kết thúc hoạt động quân sự ở Burkina Faso. Bảo tàng Hà Lan bị trộm mất 11 đồ gốm sứ Trung Quốc. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Kính chào quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 20 tháng 2. Sau đây là những nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị. Tại mặt trận miền đông Ukraine, các quan chức thân Nga ở tỉnh Donetsk báo cáo rằng Ukraine đã pháo kích vào thành phố Donetsk trong ngày 19 tháng 2. Thị trưởng Alexei Kuremzin cho biết 9 người đã bị thương. Theo ông, đạn pháo đã được bắn vào văn phòng công tố và các tòa nhà dân cư. Một số cửa hàng nhỏ đã bị phá hủy. Các nhà chức trách thân Nga đã đổ lỗi cho pháo binh Ukraine về vụ tấn công, nhưng Ukraine không đưa ra phản hồi nào về thông tin trên. Hiện Reuters chưa thể xác minh độc lập con số thương vong. Miền đông Ukraine vẫn là mặt trận khốc liệt nhất cho đến thời điểm hiện tại. Cũng trong ngày 19 tháng 2, tại miền Nam, chính quyền Kiev đã cáo buộc Nga pháo kích vào tỉnh Kherson, khiến 3 người thiệt mạng và 5 người khác bị thương, có cả trẻ em. Trên Telegram, cơ quan quân ủy tỉnh Kherson cho biết quân đội Moscow đã pháo kích vào làng Buhunka. 3 người thiệt mạng là mẹ, bố và chú của một đứa trẻ. Ngôi nhà của họ đã bị trúng đạn pháo của Nga. Mặc dù quân đội Ukraine đã giải phóng được thành phố thủ phủ Kherson từ tháng 11 năm ngoái, nhưng người dân ở nơi này vẫn hứng chịu hàng loạt các đợt pháo kích ác liệt của Nga trong thời gian qua. Trong khi đó, hôm 19 tháng 2, Bộ Ngoại giao Ukraine đã cáo buộc Nga can thiệp vào công việc của các chuyên gia đến từ Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA tại nhà máy hạt nhân Zaporizhzhia. Đầu tháng 2, IAEA thông báo họ không thể luân chuyển nhóm chuyên gia của mình qua lại giữa các nhà máy điện hạt nhân ở Ukraine do hoạt động quân sự gia tăng. Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Ukraine khẳng định lực lượng Nga đang bao vây nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia với nhiều thiết bị quân sự. Chính quyền Kiev cáo buộc Nga vi phạm các quy tắc của luật pháp quốc tế và phá hoại tình trạng an toàn bức xạ hạt nhân tại nhà máy. Bộ Ngoại giao Nga cảnh báo rằng nếu Nga không dừng lại các hoạt động quân sự của họ ở Zaporizhzhia, có thể dẫn đến một thảm họa hạt nhân kinh hoàng nhất châu Âu. Ukraine kêu gọi chính quyền Moscow ngay lập tức dỡ bỏ lệnh cấm luân chuyển các chuyên gia của IAEA và đảm bảo họ được an toàn khi di chuyển giữa các cơ sở. Tổng giám đốc IAEA, ông Rafael Grossi, đã có cuộc hội đàm với các quan chức cấp cao của Nga tại Moscow vào đầu tháng này. Theo IAEA, các cuộc đàm phán là nhằm thuyết phục Nga thiết lập khu vực an toàn xung quanh nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia lớn nhất châu Âu. Theo Thủ tướng Ukraine Denis Mihal, ông Grossi đã cam kết rằng IAEA sẽ không bao giờ công nhận Nga là chủ sở hữu của nhà máy Zaporizhzhia. Kể từ tháng 9 năm 2022, các nhóm chuyên gia của IAEA thường xuyên luân chuyển qua lại giữa các cơ sở hạt nhân ở Ukraine. Theo cơ quan này, để làm được như vậy, các chuyên gia phải đi qua tiền tuyến mới vào được những khu vực do quân đội Kiev kiểm soát. Tuy nhiên, tình hình hiện tại khá nguy hiểm vì các cuộc giao tranh giữa Nga và Ukraine đã gia tăng đáng kể. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, khi trả lời phỏng vấn trên kênh truyền hình Rossiya 1 hôm 19 tháng 2, phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho rằng phương Tây vẫn chưa sẵn sàng cho bất kỳ sáng kiến hòa bình nào để chấm dứt xung đột ở Ukraine. Ông Peskov nói rằng, cho đến nay, tập thể các nước phương Tây không hề cởi mở với bất kỳ sáng kiến hòa bình của Nga. Theo ông Peskov, ý tưởng mở ra các cuộc đàm phán giữa Nga và Mỹ của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko rất khó được phương Tây chấp nhận. Trước đó, ông Lukashenko đã ngỏ lời mời Tổng thống Mỹ Joe Biden đến thủ đô Minsk
sẵn dịp ông Biden có chuyến thăm Ba Lan trong tuần này. Ông Lukashenko tuyên bố sẵn sàng tổ chức cuộc gặp giữa ông Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin. Tuy nhiên, vị phát ngôn viên nhấn mạnh, ông Biden sẽ không có bất kỳ điểm dừng chân nào trong chuyến công du châu Âu sắp tới, ngoại trừ Ba Lan. Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 2, Tổng thống Mỹ sẽ gặp lãnh đạo các nước Bulgaria, Hungary, Latvia, Litva, Ba Lan, Romania, Slovakia, Cộng hòa Séc và Estonia ngay tại thủ đô Warsaw. Mới đây, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki đã bày tỏ hy vọng rằng chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Joe Biden đến thủ đô Warsaw sẽ là sự xác nhận mạnh mẽ về một mục tiêu chung, đó là đánh bại Nga ở chiến trường Ukraine. Trong cuộc phỏng vấn với đài CBS cuối tuần rồi, ông Morawiecki cho rằng Tổng thống Biden sẽ trấn an toàn bộ châu Âu và khẳng định cam kết sát cánh cùng các đồng minh trong cuộc chiến giành lấy sự tự do và hòa bình. Ông nói, tôi mong sẽ có sự xác nhận mạnh mẽ về mục tiêu chung là đánh bại Nga ở Ukraine. Thay vì nói Nga không thể chiến thắng hay Ukraine không thể bị đánh bại, chúng ta phải khẳng định Ukraine chắc chắn giành chiến thắng và Nga phải bị đánh bại. Tổng thống Biden dự kiến sẽ đến Ba Lan trong tuần này. Chuyến thăm của nhà lãnh đạo nước Mỹ sẽ diễn ra trong 2 ngày và đúng ngay cột mốc 1 năm xung đột ở Ukraine nổ ra. Hôm 18 tháng 2, Nhà Trắng cho biết ông Biden sẽ gặp người đồng cấp Ba Lan Andrzej Duda để thảo luận về vấn đề hỗ trợ cho quân đội Kiev cũng như vai trò hậu cần quan trọng của Ba Lan trong việc vận chuyển viện trợ đến Ukraine. Cùng lúc đó, Thủ tướng Estonia, bà Kaja Kallas lên tiếng khẳng định rằng một khi cuộc chiến ở Ukraine kết thúc, Nga phải bị đưa ra công lý vì những hành vi sai trái ở Ukraine. Theo bà Kallas, xung đột không thể kết thúc với một thỏa thuận hòa bình mà trong đó Ukraine bị mất đi lãnh thổ và Nga không phải chịu trách nhiệm cho chiến dịch quân sự đặc biệt. Trong cuộc họp báo bên lề hội nghị an ninh Munich, bà Kallas nói với các phóng viên, tôi không nghĩ chúng ta có thể duy trì mối quan hệ thông thường với một quốc gia chưa thực sự từ bỏ mục tiêu để quốc chiến tranh. Nếu không rút ra bài học và truy tố Nga, tội ác chiến tranh sẽ tiếp diễn. Bà Kallas cho rằng các quốc gia nên có trách nhiệm trước khi khẳng định về mối quan hệ với Moscow. Lời bình luận của bà Kallas được đưa ra chỉ một ngày sau khi Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris xác định rằng Nga đã phạm tội ác chống lại loài người ở Ukraine và cần phải chịu trách nhiệm cho toàn bộ hành động đã gây ra. Bà Harris nói trong hội nghị an ninh Munich, công lý phải được thực thi. Tuy nhiên, ngay sau đó, đại sứ Nga tại Mỹ, ông Anatoly Antonov đã chỉ trích phát biểu của bà Harris và cho rằng Washington đang hạ thấp Liên bang Nga. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg ngày 18 tháng 2 cho rằng không có lựa chọn nào mà không tồn tại rủi ro khi ứng phó với khủng hoảng Ukraine. Nhưng ông Stoltenberg cảnh báo rủi ro lớn nhất sẽ là Nga giành chiến thắng. Cụ thể, tại cuộc thảo luận có chủ đề vượt ngoài liên minh, hợp tác vì an ninh châu Âu của diễn đàn an ninh Munich, ông Stoltenberg phát biểu, một số ý kiến lo ngại sự ủng hộ của chúng tôi dành cho Ukraine sẽ đặt ra nguy cơ xung đột leo thang. Nhưng hãy để tôi nói rõ, không có phương án nào lại không tồn tại rủi ro, và hiểm họa lớn nhất tất thảy chính là khi Điện Kremlin giành chiến thắng. Theo Newsweek, ông Stoltenberg giải thích, nếu Nga thắng lợi Ukraine, các nhà lãnh đạo cứng rắn khác có thể muốn nối bước sử dụng vũ lực để đạt được mục tiêu của mình, và vì vậy biến thế giới trở nên nguy hiểm hơn, các nước NATO dễ tổn thương hơn. Vì vậy, ủng hộ Ukraine không chỉ là điều đúng đắn về đạo đức, mà còn vì lợi ích an ninh của chính chúng ta, ông Stoltenberg nói thêm. Tổng thư ký NATO còn hối thúc các nước thành viên tăng cường sức mạnh răn đe và phòng thủ vì chiến tranh rất khó dự đoán. Ông cũng nói rằng, không biết lúc nào xung đột Ukraine có thể kết thúc. Nhưng tôi biết rõ một điều, ngay cả khi xung đột này khép lại vào ngày mai, môi trường an ninh của chúng ta cũng đã bị thay đổi về lâu dài. Không có cách nào quay trở lại. Điện Kremlin mong muốn một châu Âu khác, một châu Âu mà ở đó Nga có thể kiểm soát các nước hàng xóm của mình. Ông Stoltenberg nêu quan điểm. Vào đầu tuần này, ông Stoltenberg phát biểu tại Brussels rằng Nga đã mở cuộc tiến công mới ở miền đông Ukraine, cố gắng kiểm soát thành phố chiến lược Bakhmut bằng mọi giá. Theo ông Stoltenberg, chúng tôi không nhìn thấy dấu hiệu nào về Tổng thống Putin đã sẵn sàng cho hòa bình. Điều chúng tôi thấy là Tổng thống Putin và Nga vẫn muốn kiểm soát Ukraine. Chúng tôi nhìn thấy họ gửi thêm binh sĩ, thêm vũ khí, bổ sung năng lực mới. Thực tế là chúng ta đều nhìn thấy một cuộc tiến công mới đã bắt đầu. Ông Stoltenberg bình luận, bất chấp tỷ lệ thương vong của binh sĩ rất cao, Nga vẫn muốn đưa thêm hàng ngàn binh sĩ tới Ukraine. Điều Nga thiếu là chất lượng, và họ bù đắp bằng số lượng. Nga chưa phản ứng với các bình luận gần đây của NATO. Các quan chức ở Moscow cáo buộc khối liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu ngày càng can dự sâu rộng hơn vào xung đột Ukraine.
Hãng truyền thông Bloomberg mới đây cho hay, Washington đang lên kế hoạch áp đặt các biện pháp trừng phạt mới lên chính quyền Moscow và lần này Mỹ sẽ tiếp tục nhằm vào các ngành công nghiệp then chốt của Nga. Theo Bloomberg, lệnh trừng phạt sẽ áp dụng cho lĩnh vực quốc phòng và năng lượng của Nga. Một số tổ chức tài chính và cá nhân mới đã bị liệt vào danh sách đen. Bên cạnh đó, Mỹ và các đối tác sẽ tiến hành điều tra một số tổ chức bị nghi ngờ đứng sau lưng giúp Moscow trốn tránh lệnh trừng phạt. Trước đó, Liên minh châu Âu đề xuất biện pháp trừng phạt lên các thực thể Iran được cho là đang cung cấp máy bay không người lái, công nghệ, linh kiện và đất hiếm cho Nga để phục vụ cho cuộc chiến Ukraine. Đầu tháng này, Mỹ cũng ban hành lệnh trừng phạt nhắm vào 7 cá nhân, trong đó có 6 người Nga và 1 người Ukraine, do nghi ngờ thực hiện các hoạt động tấn công mạng. Hiện Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng chưa bình luận về thông tin mà Bloomberg đưa ra. Hôm 19 tháng 2, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ký ban hành lệnh trừng phạt mới có thời hạn 10 năm nhằm vào 333 thực thể liên hệ với lĩnh vực ngân hàng của Nga và Sở Giao dịch Chứng khoán Moscow. Trong số này bao gồm các quản lý cấp cao của ngân hàng tư lớn nhất nước Nga là Alfa Bank, như Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Oleg Sosi hay Giám đốc điều hành Vladimir Verkhovsky, Phó Chủ tịch của ngân hàng Unicredit Alexei Alborin cũng bị liệt vào danh sách đen. Gần đây, Ukraine đã gia tăng trừng phạt Nga trong bối cảnh cuộc xung đột sắp tròn 1 năm. Tuần trước, Tổng thống Zelensky đã ký ban hành các biện pháp trừng phạt có thời hạn lên đến 50 năm nhằm vào 199 công dân Nga và 1 công dân Ukraine có liên quan đến ngành công nghiệp hạt nhân của Nga, trong đó bao gồm cả Rosatom, công ty điện hạt nhân thuộc sở hữu nhà nước của Nga. Hiện Nga chưa có phản hồi về các động thái từ phía Ukraine. Mặt khác, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngày 18 tháng 2 cho biết, chính phủ Mỹ đã thảo luận với tỷ phú giàu hàng đầu thế giới Elon Musk về việc tiếp tục cung cấp Internet vệ tinh Starlink cho Ukraine. Tập đoàn SpaceX của tỷ phú Elon Musk vào tháng này cho biết sẽ có biện pháp ngăn quân đội Ukraine sử dụng Internet vệ tinh do công ty con Starlink cung cấp để điều khiển máy bay không người lái UAV ở vùng xung đột. Được biết, Ukraine phụ thuộc lớn vào Internet miễn phí do tỷ phú Musk cung cấp để điều khiển UAV tiến hành trinh sát, do thám và tấn công quân Nga từ xa. Nhờ đó chặn được nhiều cuộc tấn công bộ binh cực mạnh của Moscow ở vùng Donbass. Liên quan lời cảnh báo của tỷ phú Musk, đài NBC News ngày 19 tháng 2 phát sóng cuộc phỏng vấn với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken. Nhà ngoại giao hàng đầu Mỹ cho biết, chính phủ đã nhiều lần thảo luận với ông Musk nhưng không thể hé lộ nội dung chi tiết. Theo Reuters, SpaceX đã âm thầm chuyển xe tải có gắn thiết bị đầu cuối tới Ukraine, cho phép quân đội nước này có thể liên lạc với nhau trực tuyến bằng cách kết nối thiết bị Starlink với tín hiệu từ gần 4.000 vệ tinh mà đến nay SpaceX đã phóng lên quỹ đạo tầm thấp của trái đất. Tỷ phú Musk nói rằng Nga đã nỗ lực gây nhiễu tín hiệu Starlink ở Ukraine, nhưng SpaceX phản ứng bằng cách củng cố các phần mềm của dịch vụ. Chuyển sang các thông tin nổi bật khác, Reuters dẫn nguồn tin quân đội và các nhân chứng cho biết vụ tập kích tên lửa của Israel ở Damascus đã khiến ít nhất 5 người thiệt mạng. Reuters đưa tin, Israel bị cáo buộc vừa tiến hành một cuộc oanh kích nhắm mục tiêu hiếm thấy ở Syria. Tên lửa tàn phá nhiều tòa nhà tại quận đông dân thuộc thủ đô Damascus của Syria. Ở đây, nhiều tòa nhà an ninh cao tầng nằm xen kẽ với khu vực dân cư. Một quan chức cảnh sát nói với truyền thông nhà nước Syria rằng đã có thương vong. Người phát ngôn quân đội Israel từ chối bình luận. Trong khi đó, truyền thông nhà nước Syria dẫn nguồn tin quân sự cáo buộc Israel đã thực hiện vụ oanh kích nhằm vào các khu vực ở Damascus ngay sau nửa đêm 18 tháng 2, khiến 5 người thiệt mạng và 15 người khác bị thương. Hiện chưa rõ vụ oanh kích có phải nhằm vào một cá nhân cụ thể nào hay không. Chỉ huy hàng đầu của lực lượng Hezbollah, thân Iran đã bị hạ vào năm 2008 ở khu đô thị Kaf Sousa của Syria. Dân địa phương cho biết, khu vực này được cảnh sát canh phòng gắt gao và tọa lạc nhiều trung tâm an ninh của Iran, cùng với một trung tâm văn hóa lớn. Suốt gần một thập kỷ, Israel đã tiến hành oanh kích nhằm vào các chuyến hàng vũ khí nghi được Iran tài trợ chuyển tới Syria. Giới chức Israel hiếm khi nhận trách nhiệm trong các vụ oanh kích cụ thể. Iran đã mở rộng hiện diện quân sự ở Syria trong những năm gần đây và in dấu chân tại hầu hết khu vực do chính phủ Syria kiểm soát, và hàng ngàn thành viên dân quân và nhóm bán vũ trang địa phương đặt dưới sự chỉ huy của Tehran. Reuters dẫn các nguồn tin tình báo phương Tây cho hay, Israel trong những tháng gần đây cũng tăng cường oanh kích các sân bay và căn cứ không quân ở Syria nhằm làm gián đoạn Iran tăng cường sử dụng hàng không để vận chuyển vũ khí cho các đồng minh ở Syria và Liban.
bao gồm cho lực lượng Hezbollah mà Tehran hậu thuẫn ở Liban. Reuters dẫn lời các chuyên gia quân sự Israel nhận xét, các vụ oanh kích đã tạo thêm căng thẳng trong một cuộc xung đột cường độ thấp, với mục tiêu nhằm làm chậm sự gia tăng hiện diện của Iran ở Syria, nước hàng xóm với Israel. Các lực lượng thân Iran do Hezbollah lãnh đạo hiện đã nắm giữ một vùng rộng lớn khắp đông, nam và tây bắc Syria, cộng thêm nhiều khu vực xung quanh thủ đô. Tổng thống Syria Bashar al-Assad chưa từng công khai thừa nhận các lực lượng của Iran hành động trên danh nghĩa của ông trong nội chiến ở Syria, cho biết Tehran chỉ đưa tới các cố vấn quân sự trên thực địa. Hôm 19 tháng 2, Bộ Ngoại giao Nga đã lên án mạnh mẽ cuộc không kích của Israel nhằm vào thủ đô Damascus của Syria và các vùng lân cận vào rạng sáng cùng ngày, khiến 20 người thương vong. Bộ gọi đây là hành động vi phạm trắng trợn luật pháp quốc tế. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga, bà Maria Zakharova trong một tuyên bố nêu rõ, chúng tôi kêu gọi Israel ngừng tay các hành động khiêu khích vũ trang chống lại Syria và kiềm chế các bước đi gây ra mối đe dọa cho toàn bộ khu vực. Kể từ năm 2011, Syria đã chìm vào cuộc nội chiến, mở đầu với làn sóng biểu tình phản đối chính phủ đồng loạt diễn ra trên toàn quốc. Cả Nga và Iran đã giúp đỡ chính quyền Tổng thống Syria Bashar al-Assad xoay chuyển cục diện bằng cách viện trợ kinh tế lẫn quân sự. Trong khi đó, đặc biệt suốt vài tháng qua, Israel đã tăng cường tấn công vào các sân bay và căn cứ không quân của Syria, nhằm ngăn chặn đường tiếp tế vũ khí của Iran cho các đồng minh ở Syria và Liban. Phía Tehran chỉ trích các vụ tấn công là mối đe dọa sự ổn định khu vực. Liên quan đến tình hình căng thẳng ở khu vực Đông Bắc Á, sau khi Triều Tiên tiếp tục phóng tên lửa, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida ngày 18 tháng 2 cho biết Tokyo lên án mạnh mẽ và phản đối hành vi gây ra mối đe dọa an ninh từ phía Bình Nhưỡng. Theo NHK, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết tên lửa đạn đạo được Triều Tiên phóng về hướng đông vào lúc 5 giờ 21 phút chiều 18 tháng 2 theo giờ địa phương. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Hamada Yasukazu cho biết, dựa trên tính toán đường bay, phương tiện phóng được cho là tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM. Tùy thuộc vào trọng lượng đầu đạn, loại tên lửa này có thể tấn công với phạm vi hơn 14.000 km và có khả năng nhắm đến toàn bộ lãnh thổ Mỹ. Theo quan sát, tên lửa được phóng theo quỹ đạo nghiêng, đạt độ cao tối đa khoảng 5.700 km và bay xa khoảng 900 km. Sau đó, tên lửa rơi xuống vùng biển phía tây Oshima của Hokkaido, khu vực thuộc đặc quyền kinh tế của Nhật Bản. Bộ Quốc phòng nước này cho biết. Đài NHK cho hay, đây là lần đầu tiên một tên lửa của Triều Tiên rơi vào vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản kể từ ngày 18 tháng 11 năm ngoái. Đây cũng là lần phóng tên lửa đầu tiên của Triều Tiên kể từ ngày 1 tháng 1 năm nay. Cuối tuần qua, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cho biết họ đang thảo luận với chính quyền Tehran về kết quả xác minh hoạt động làm giàu uranium. Trước đó, Bloomberg đưa tin, Iran đã phát hiện ra uranium được làm giàu với độ tinh khiết là 84%, có thể trở thành vật liệu hạt nhân cấp vũ khí. Iran có khả năng làm giàu uranium đến độ tinh khiết là 60% kể từ tháng 4 năm 2021. Đến cuối năm 2022, quốc gia Trung Đông này bắt đầu làm giàu uranium tại địa điểm thứ hai là nhà máy Fordo, nằm trong đồng núi. Địa điểm này nằm dưới sự kiểm soát của Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran. Trên Twitter, IAEA thông báo họ đã biết các thông tin về cơ sở làm giàu uranium ở Iran. Hiện cơ quan đang thảo luận với Iran về vấn đề này và sẽ báo cáo kết quả cho Hội đồng Thống đốc IAEA vào một lúc thích hợp. IAEA đã từ chối bình luận thêm chi tiết với Reuters về kết quả xác minh. Thời gian qua, IAEA đã lưu ý các diễn biến trong hoạt động làm giàu uranium của Iran cho Hội đồng Thống đốc gồm 35 quốc gia, thông qua các bản báo cáo đặc biệt. Hai nguồn tin ngoại giao nói với Bloomberg rằng IAEA đang nỗ lực làm rõ cách thức làm giàu uranium lên đến 84% độ tinh khiết của Iran. Theo Bloomberg, các thanh tra của IAEA cần xác định xem liệu Iran đang cố ý sản xuất vật liệu này hay nồng độ tinh khiết 84% là do sự tích tụ trong mạng lưới đường ống kết nối của nhà máy làm dầu. Hôm 19 tháng 2, Pháp và Burkina Faso đã chính thức đánh dấu sự kết thúc các hoạt động quân sự của Pháp ở quốc gia Tây Phi này. Trước đó một ngày, Burkina Faso đã thực hiện lễ hạ cờ tại doanh trại của lực lượng đặc biệt Pháp. Vào tháng 1, chính quyền Ouagadougou thông báo rằng Pháp có 30 ngày để rút lui, chấm dứt hiệp định quân sự giữa hai nước cho phép quân đội Paris chiến đấu với lực lượng nổi dậy ở Burkina Faso. Việc quân đội Pháp rút lui đánh dấu một chương mới trong hành trình chiến đấu với các nhóm có liên hệ với Al-Qaeda và nhà nước Hồi giáo của Burkina Faso.
Các lực lượng nổi dậy đã chiếm được những vùng đất rộng lớn và khiến hàng triệu người phải di tản về phía nam sa mạc Sahara. Trong một tuyên bố, Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Burkina Faso cho biết họ đã cùng các chỉ huy của lực lượng đặc nhiệm Pháp tham gia lễ hạ cờ long trọng, đánh dấu sự kết thúc đóng quân của Pháp. 400 binh sĩ của lực lượng đặc nhiệm Pháp đã nhận lệnh rút quân sau khi Ouagadougou yêu cầu Pháp triệu hồi đại sứ của mình về nước, khiến mối quan hệ giữa hai quốc gia trở nên căng thẳng. Năm ngoái, nhiều cuộc biểu tình đã diễn ra ở Burkina Faso nhằm phản đối sự hiện diện của quân đội Pháp, vì cho rằng lực lượng này đã không thể ngăn chặn được các nhóm quân nổi dậy. Trong tuần qua, một số người biểu tình chống Pháp đã tập trung ở thủ đô Ouagadougou. Nhóm biểu tình chia sẻ, chúng tôi không muốn quân đội Pháp ở đây, vì khi người dân của chúng tôi chết, họ đã không làm gì cả. Một số người trong nhóm còn cầm cờ Nga. Theo Reuters, đây là một dấu hiệu cho thấy các xu hướng chính trị khác nhau đang hình thành ở Burkina Faso. Năm 2022, Pháp cũng rút quân khỏi Mali sau khi chính quyền nước này bắt đầu làm việc với các nhà thầu quân sự của Nga. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã mô tả sức ảnh hưởng của Nga tại các quốc gia châu Phi là sự săn mồi. Bảo tàng gốm sứ Winsesthof ở Leeuwarden, thủ phủ tỉnh Friesland của Hà Lan mới đây đã triển khai các công tác tăng cường an ninh sau khi bị kẻ trộm đột nhập và lấy đi 11 món đồ gốm sứ Trung Quốc. Chia sẻ với đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV, Giám đốc bảo tàng Chris Collins cho biết vụ việc này xảy ra vào rạng sáng ngày 13 tháng 2 theo giờ địa phương. Theo vị này, hệ thống an ninh bảo tàng đã được kích hoạt, nhưng trong khoảng thời gian 5 phút, cảnh sát được điều động đến hiện trường. Những kẻ trộm đã lấy đi 11 món đồ. Ông Chris Collins, giám đốc bảo tàng Winsesthof, 7 món bị rớt lại và vỡ thành nhiều mảnh. Nhưng tin tốt là chúng tôi có thể phục hồi được 3 trong số đó. Giám đốc Collins còn cho biết, bảo tàng hiện đã gia tăng các biện pháp an ninh, bao gồm trang bị thêm các camera giám sát. Trong khi đó, cảnh sát địa phương đã mở một cuộc điều tra, làm rõ các cá nhân liên quan đến vụ trộm. Reuters đưa tin số người chết vì bão Gabrielle ở New Zealand đã tăng lên 11, trong khi hàng nghìn người vẫn còn mất tích. Theo Thủ tướng New Zealand, lực lượng chức năng nước này đang nỗ lực xác định tình trạng của hơn 3.000 người thay vì 6.500 người như thông báo trước đó. Bão Gabrielle đã tấn công khu vực cực bắc của hòn đảo vào ngày 12 tháng 2 và sau đó tiếp tục di chuyển dọc xuống bờ biển phía đông, gây ra sự tàn phá trên diện rộng. Nhiều thị trấn bị cô lập, loạt tuyến đường bị phong tỏa, hàng chục nghìn ngôi nhà chìm trong biển nước, không có điện và nước uống sinh hoạt. Thủ tướng Chris Hipkins đã gọi cơn bão này là thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất ở New Zealand trong thập kỷ này. Cho đến nay, các nỗ lực khắc phục thiên tai vẫn được các ban ngành chức năng New Zealand gấp rút triển khai. Hôm 19 tháng 2, các nhóm thuộc chính quyền thành phố Auckland đã bắt đầu tiến hành đánh giá nhanh việc xây dựng lại các ngôi nhà bị hư hại ở những khu vực thiên tai, như vùng ven biển Muriwai ở Fiha, cách Auckland khoảng 60 km về phía tây. Trong khi đó, các lực lượng dịch vụ khẩn cấp, quân đội New Zealand tiếp tục thả đồ tiếp tế thiết yếu từ trực thăng cho các cộng đồng bị cô lập. Cảnh sát đã cử thêm 100 nhân viên đến vịnh Hawke và Tarohitin để thiết lập các chốt chặn, ngăn chặn nạn cướp bóc. Cuối tuần qua, mưa lớn đã tấn công các khu vực ven biển phía đông nam Brazil, gây lũ lụt và lở đất. Reuters dẫn báo cáo của chính quyền địa phương cho biết, cho đến nay, thiên tai này đã giết chết ít nhất 24 người và buộc hàng trăm người khác phải sơ tán. Hiện nay, các nhân viên cứu hộ vẫn đang tìm kiếm những người gặp nạn, đồng thời dọn dẹp các tuyến đường nối đến các cộng đồng bị cô lập, nơi nhiều du khách đến Brazil tham dự lễ hội Carnival bị mắc kẹt. Cơ quan khí tượng Brazil dự báo mưa lớn sẽ tiếp tục diễn ra ở khu vực ven biển São Paulo, gây khó khăn cho lực lượng cứu hộ và làm gia tăng nguy cơ số người chết sẽ tăng vọt. Chính quyền bang São Paulo đã ban bố tình trạng thảm họa kéo dài 180 ngày tại 6 thành phố trải qua trận mưa lũ mà giới chuyên gia mô tả là thời tiết khắc nghiệt chưa từng có. Chính phủ liên bang cũng chỉ đạo một số bộ ngành liên quan tham gia vào công tác tái thiết, hỗ trợ người dân sau thiên tai. Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva chia sẻ trên Twitter rằng ông sẽ đến thăm các khu vực bị ảnh hưởng vào ngày hôm nay, 20 tháng 2. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi bản tin thời sự quốc tế. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.